Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 25, sau khi dùng mồm mép của mình và đổi được lục giai thủy hệ ma hạch trong tay Lưu trưởng lão, Tiêu Viêm cuối cùng cũng thu thập đủ dược liệu để điều chế địa linh đan. Bởi vậy, anh ấy cùng dược lão cũng liền bắt tay vào việc luyện chế. Theo thời gian trôi qua, ở trên đỉnh của ngọn núi cao, dược lão sau khi dặn dò Tiêu Viêm một vài điều cần lưu ý sau đó, cũng liền bắt tay vào luyện chế địa linh đan. Nương theo đó, hỏa diễm mang cỗ hơi thở lạnh như băng như trong tay ông liền phun ra, sau đó tụ lại và liền hóa thành một cái dược đỉnh. Tiếp theo, chậm rãi điều khiển, hỏa diễm tiến vào dược đỉnh. Cùng với đó, ông cũng liền khống chế dược liệu và cẩn thận bỏ nó vào bên trong. Theo thời gian trôi qua, bên trong cái đỉnh lớn kia, dược liệu cũng dần hóa thành chất lỏng, sau đó bắt đầu ngưng tụ lại thành một khối cầu có màu vàng sậm. Và rốt cuộc, thời khắc quyết định đã tới, trong khoảnh khắc bàn tay dược lão đập mạnh vào nhau, hỏa diễm xung quanh chiếc đỉnh kia cũng liền tạo thành một luồng lốc xoáy bao quanh dược đỉnh. Cuối cùng, khi nắp đỉnh bật ra, một luồng ánh sáng chói mắt từ trong dược đỉnh liền phóng lên trời cao, tạo ra dị tượng hết sức kinh người, phải mất một hồi lâu toàn bộ mới tiêu tan. Sau đó, dị tượng dần tan biến, chậm rãi thu tay lại, một viên đan dược cũng liền xuất hiện trên bàn tay của ông. Và cũng trong lúc đó, ở tại một nơi rất xa, trong căn phòng nhỏ mang theo ánh nhìn xa xăm, Hàn Phong khẽ thở dài. Rốt cuộc cũng có chút manh mối về dị hỏa, lần này hắn ta quyết tâm phải lấy được nó. Lúc này đây, ở tại một căn phòng tối, đang trong lúc những vị trưởng lão của học viện bàn bạc với nhau về chuyện của dị hỏa, thì bọn họ cũng ngay lập tức cảm nhận được dị tượng mà địa linh đan vừa tạo ra. Bởi vậy, thân hình khẽ động, bọn họ cũng liền biến mất. Còn dược lão, ngay khi cảm nhận được đám người kia chuẩn bị đi tới, ông cũng liền dùng hỏa diễm bao phủ lên người Tiêu Viêm và ngăn cách cậu ấy với bên ngoài. Và ngay khi dược lão cùng Tiêu Viêm ẩn thân, ở nơi xa một bóng dáng giả nua đã ngay lập tức phóng tới nơi này. Tuy nhiên, dù cho ông ta có vận lực trong cơ thể tìm kiếm khắp nơi này, thế nhưng vẫn chẳng phát hiện ra manh mối nào. Cuối cùng, ông ấy cũng chỉ đành vất lực mà thôi. Cũng trong lúc đó, ở tại căn phòng bên trong nội viện, Huân Nhi rất nhanh đã triệu hồi Lăng Ảnh tới. Sau đó, khi Hắc Y Nhân xuất hiện, hai người cũng liền trao đổi với nhau về chuyện của cha Tiêu Viêm. Không chỉ vậy, theo lời Lăng Ảnh, gia tộc lúc này cũng thúc giục Huân Nhi trở về. Bởi vậy, không sớm thì muộn, nàng cũng phải trở về. Cuối cùng, khi nói xong những chuyện này, Lăng Ảnh cũng liền hóa thành một bóng đen và biến mất khỏi nơi này. Thời gian trôi đi, Tiêu Viêm rất nhanh cũng đã có mặt ở tại nội viện. Thế nhưng vừa khi trở về, Từ Nghiên đã liền đi tới. Sau đó, cô ấy cũng liền đưa cho Tiêu Viêm một ít dược liệu. Đó là đồ mà Lưu trưởng lão nhờ cô mang tới. Nhưng qua một lượt, Tiêu Viêm cũng liền phát hiện ra đây chính là một gốc hắc hỏa linh căn cực kỳ quý hiếm. Tiếp theo, sau khi trò chuyện một hồi, Tiêu Viêm cũng liền đưa cho Tử Nghiên một bình đan dược để cho nàng ăn. Sau đó, mọi người liền cùng nhau nói chuyện khá vui vẻ. Tuy nhiên, cũng trong lúc mọi người đang nói chuyện, thì ở phía xa, tiếng gọi của Lâm Diễm đã liền vọng tới. Nghe thấy vậy, Tiêu Viêm cũng liền tiến về phía trước. Thế nhưng, ngay khi anh ấy xuất hiện, ở phía xa, Lâm Diễm cũng lập tức động thân, sau đó cầm rìu bổ thẳng về phía Tiêu Viêm. Tuy nhiên, trong khoảnh khắc cái rìu kia chuẩn bị bổ xuống đập, thì ở phía xa, một thân ảnh nở một nụ cười đáng yêu, mang theo đôi cánh đã liền xuất hiện, sau đó điểm nhẹ lên trán của Lâm Diễm, khiến hắn đứng đỉnh há hốc mồm vì kinh ngạc. Không chỉ vậy, ngón tay chỉ búng nhẹ một cái, Tử Nghiên cũng liền chấn bay Lâm Diễm ra xa. Lúc này đây, Lâm Diễm sau khi lùng cùng bò dậy, vẻ mặt của hắn cũng sợ hãi vô cùng. Thật không tưởng tượng được cái tên Tiêu Viêm lại quên cả Man Lực Vương, bài danh top 1 cường bảng như vậy. Còn Tử Nghiên, sau hành động giàn mặt này, nàng liền làm ra cái bộ dạng đáng yêu, sau đó cũng liền biến mất. Lúc này đây, sau khi nàng rời đi, Lâm Diễm mới thở phào nhẹ nhõm và bắt đầu chém gió cùng với Tiêu Viêm vô cùng vui vẻ. Thế nhưng, cũng trong lúc hai người nói chuyện, thì ở phía xa, một người trong bản môn đã hớt hải chạy tới. Theo lời của tên kia, Tiêu Ngọc ở ngoại viện đã tới tìm Tiêu Viêm có chuyện gấp. Bởi vậy, sau khi nghe xong, mang theo gương mặt lạnh lùng, Tiêu Viêm cũng lập tức cùng mọi người quay trở về ngoại viện. Đến đây thì hết tập 26 phần 5 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.